Hello guys, welcome back to the English 8 Friends Plus. My name's Jen and I will be your teacher for this lesson. Now before we start the lesson, I have a question for you to think about. What are the best and worst things about going to school? For the best things, you can say, when we go to school, we can learn so many new things. You can gain knowledge and you can also improve your skills. Besides that, when you go to school, you can make friends. When you go to school every day, you can talk to your friends and have fun together. Also, when you study hard, you can get good grades. And when you get good grades, everyone's happy. So these are the best things that can make you happy when you go to school. How about the worst things? Of course, that is taking exams. I know that many of you have troubles when doing exams. It's so difficult and it makes us very nervous and worried. And also, if you don't study hard for the exam, you may get bad grades and we will be very upset when we have not a very good grade, right? So I guess that's something about the school. And so that is the topic of our lesson today, Unit 6, Learn. In this lesson, we will have some vocabulary about schools and exams. So everyone, please open your textbook on page 58 and 59. We will begin our lesson. Now let's start with the first activity. Use the word school and the words in the box to make compound nouns. Compound nouns is a noun which is made from two different words and together they make a new word with a new meaning. For example, with the word school and boarding, we have the word boarding school. This is the type of school that students don't have to go home. Instead, they just stay at home all day. They study in the morning and then go back to the dormitory to stay and sleep at night. And so we have the compound noun boarding school. So now it's your turn. Please pause this video to make the compound nouns using the word school and the words in the box, and then continue when you have finished. Okay, so now let's listen and check your answer. Unit 6, Vocabulary, Exercise 1. Boarding school. School holidays. Homeschool. School leavers. Mixed school. Primary school. School rules. Secondary school. Single-sex school. School uniform. Okay, do you have all the answers correct? Now let's see them again. The first word is school holidays. This is the time that students don't have to go to school. So we have school holidays. The second word is homeschool. It means that you don't have to go to the same place as other people to study. You can just stay at home and study with your private teacher. Homeschool. The third one, we have school leavers. This word refers to the students who have graduated from the school and they don't have to go to school anymore, so they are the school leavers. The next word, we have mixed school. It means that both boys and girls study at the same school, so it is called mixed school. Next one, we have the primary school. This is a school for children from grade 1 to 5, primary school.
The next word we have school rules. This is like a list of rules that students need to follow when they go to the school. The next one, secondary school. Secondary school is for students from grade 6 to 9. The next word is single-sex school. It is the opposite word of mixed school. For mixed school, both boys and girls go to the same school, but in single-sex school, only boys or only girls study. And the last word is school uniform. It is a set of clothes that students have to wear when they go to that school. Do you have all the answers correct? If you do, then good job. Now we have another mission. Which types of school can you see in the photos? You can see in your textbook on page 58 and 59, there are many pictures of students at school. So can you tell which school are you going to? Let's take a look. The first one, you can see only girls, only female students are studying. So this school is called single-sex school. The next one, you can see a lot of students, small students. And yeah, I think they are in grade 1 to 5, so they must go to primary school. The next picture is a little bit difficult. You can see two male students and they are in a room which is similar to their bedroom at home, but they are still wearing their uniform, and so they must be in the dormitory, the place for students who go to boarding school. They don't have to go home. They will stay at school all the time. The next picture, you can see the Vietnamese students and teacher, and there are girls and there are also some boys. So this is, yes, the mixed school. And the last one, only one student and one teacher. And the room looks like the student's bedroom. So this is called homeschooling. Okay, so we have just learned some different types of school. So which one is your favorite? Now let's move on to the activity number 2. Check the meaning of the phrases in the box and complete the questionnaire. And then we will listen and check our answer. So first of all, here are the phrases in the box. Now let's take a look at their meaning. The first one, do homework. I think this one is easy for you, right? Because most of you like to do homework. So do homework, làm bài tập về nhà, okay? The next one, enroll in. If you want to study in a school, first of all, you have to enroll in that school. Can you guess the Vietnamese meaning? Yeah, that's right. Đăng ký nhập học. The next one is something that I guess all students try to avoid. Fail exams. Yeah, that's right. It is when you get very low score, which is not enough for you to pass the exam. Fail exams. Rớt kỳ thi. Number 4, we have the phrase get a qualification. When you go to school and when you have finished all the subjects, you have to take a test to graduate, and then after you leave the school, you will get a qualification so that people can know that you have completed a level of study. To get a qualification, it's usually a piece of paper that have your name and your level on it. Good job. Nhận bằng cấp, chứng chỉ. The next word is quite opposite with the failing exam things, that is, get good marks. Like 7, 8, 9, 10.
they are good marks, and students are usually very happy when they get good marks. Yeah, good job. Nhận được điểm cao. Next phrase, we have get into college. After you study in grade 12 and you take the entrance exam, you can go to your college or university to continue for higher study. Yeah, good job. Yeah, học cao đẳng, đại học. The next one, go to lessons. You go to different lessons every day. From some days you study English, some days you study math, and so on. Okay. Học các cái môn học, bài học, đến các cái tiết học. The next phrase, we have to obey rules. Obey means that you will do what the people tell you to do, and it is in the rules. Tuân theo quy định. Next one, pass the exams. This is like the opposite of failing the exams. Yeah, you have the score good enough to pass the subjects, pass the exams. Vượt qua kỳ thi, đậu một cái kỳ thi nào đó. And the last one, take classes. This is like go to lessons. When you take classes, you study the different subjects. Vào các cái tiết học khác nhau của các môn học. Okay, so now let's repeat the phrases we have here. Do homework. Enroll in. Fail exams. Get a qualification. Get good marks. Get into college. Go to lessons. Obey rules. Pass exams. Take classes. So now we will use those phrases to complete the questions. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng những cụm từ vừa rồi để mà hoàn thành các câu hỏi dưới đây. The first one, type of school. What kind of school do you decide to yourself in? And the word to fill here is, good job, enroll in. Chúng ta sử dụng động từ enroll với giới từ in với ý nghĩa là đăng ký nhập học. Thì câu hỏi này sẽ có nghĩa là bạn quyết định sẽ nhập học vào trường nào. What kind of school do you decide to enroll yourself in? We have A. Single sex school, trường học dành cho một giới tính nam hoặc nữ. B. Mixed school, trường học hỗn hợp cả hai giới tính nam và nữ. C. Boarding school, trường nội trú. Hay là D. Homeschooling, tự học tại nhà. Number 2, we have subjects. The question about subjects. Traditional school subjects are a bit boring, so you want a school where you can take in. And what word should we fill here? Good job. We have the phrase to take classes in. Chúng ta có cụm từ take class, học các cái môn học nào đó. Ở câu hỏi số 2 về các cái môn học, những trường truyền thống thì các môn học khá là nhàm chán, nên bạn sẽ muốn học một trường mà bạn có thể có những cái tiết học ở môn thứ nhất là dance, theater and singing, nhảy múa, nhạc kịch hoặc là ca hát. B. Skateboarding, bộ môn thể thao trượt ván. C. Graffiti art, đây là một môn nghệ thuật vẽ tranh tường. D. Sailing, đi thuyền. Or E. Other. And please tell us what subjects you want to take classes in. Number 3. Timetable. Câu hỏi số 3 là về thời khóa biểu. What hours do you choose to go to? So the answer in number 3. That's right, good job. It is lessons. We have the phrase go to lessons. It means to start studying. So the time from 8:30 a.m. to 3:30 p.m. From 9 a.m. to 4 p.m. From 10 a.m. to 2 p.m. Or without a timetable, you can just go to lessons whenever you feel like. Thì đây là những cái đáp án cho cái câu hỏi là chúng ta nên bắt đầu học vào lúc mấy giờ. Number 4, study.
It's important to do. How much would you do at your ideal school? And the word do here go with the word. Good job. It is homework. It's important to do homework, right? But how much would you do at your ideal school? Học sinh thì chúng ta sẽ có bài tập về nhà, nhưng bao nhiêu là đủ? A. 2 or 3 hours a day, làm trong khoảng 2-3 tiếng một ngày. B. 4 or 5 hours a week, làm trong khoảng 4 đến 5 tiếng một tuần. C. More than 10 hours a week, hơn 10 tiếng một tuần. Or D. Homework is so old-fashioned, we don't have it at my ideal school. Bài tập về nhà là một thứ đã quá cũ kỹ rồi, và ở một ngôi trường lý tưởng thì chúng ta sẽ không cần làm bài tập về nhà. Question number 5, rules. Đây là một câu hỏi về các cái quy định luật lệ của trường. What happens if you don't rules at your school? Ở đây thì chúng ta sẽ cần một cái động từ đi với lại chữ rules, và đó chính là chữ obey. Good job. What happens if you don't obey rules at your school? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu mà chúng ta không tuân thủ theo những quy định ở trường? A. You get extra homework. Bạn sẽ có thêm bài tập về nhà. B. Nothing. Không sao cả. C. You stay at home for a week. Bạn sẽ phải ở nhà trong một tuần. Or D. You spend your lunch time in class. Chúng ta sẽ phải ở lại trong lớp vào cái giờ ăn trưa. Number 6, we have a question about school leavers. Chúng ta có một câu hỏi dành cho những học sinh đã tốt nghiệp khỏi trường. School leavers. You're finally in your last year. Đã ở năm cuối rồi. And the most important thing for you to do is... Vậy thì cái việc quan trọng nhất mà chúng ta cần phải làm là gì? A. Exams so you can get and find a job. Thì đi với chữ exams đối với những học sinh cuối cấp, việc quan trọng chính là phải pass. That's right. Don't write in the word fail. Các em đừng nhầm lẫn vào cái động từ fail ở đây ha. Fail là việc chúng ta không mong muốn, và ở đây thì chúng ta cần phải pass exams để mà mình có thể có được một cái good job, a qualification. To get a qualification, có một cái bằng cấp hoặc là chứng chỉ, thì chúng ta mới có thể find a job, tìm được một công việc. B. Not exams. Ở đây mình có chữ not thì đó chính là trái nghĩa lại của chữ pass. Not fail exams. Đừng có để rớt các cái bài kiểm tra. Not fail exams. C. To get something to study for your future career. Thì để học cho các cái ngành nghề chuyên môn ở tương lai, chúng ta cần phải tiếp tục vào học cao đẳng đại học. To get good marks and get into college. Thì để học vào đại học được, chúng ta cần phải thi ở một số điểm là khá tốt. Get good marks. Và sau đó là get into college. And or D. Enjoy your last year with your friends. Tận hưởng cái năm cuối cấp với những người bạn của mình. Okay, so we have completed all the questions in the textbook. The question about the type of school, hỏi về cái thể loại trường. The second about subjects, về các cái môn học. Number 3 about timetable. Number 4 about how you study. Number 5 about the rules. And number 6 about the school leavers, the students that have graduated from schools. So, based on these questions, I want you to think about your ideal school. Dựa vào những câu hỏi ở đây, thì chúng ta hãy thử lên ý tưởng như thế nào là một cái trường học lý tưởng cho chúng ta. What is your ideal school like? Choose from these ideas. Dựa vào 6 câu hỏi này, hãy chọn cho cô cái đáp án mà tụi con thấy rằng tạo nên một cái ngôi trường lý tưởng. Okay, 1 minute for you to choose your answer. Plan your ideal school.
And now it's time for the vocabulary. Bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số từ vựng mới. So please take out your notebook and ready to write down. Chúng ta cùng chuẩn bị tập để mà mình có thể viết lại những từ vựng này nhé. The first word we have school leaver. This word refers to the students who have graduated from schools. Những học sinh đã tốt nghiệp khỏi trường. School leaver. The second word we have to enroll in. To enroll in với một chữ L hoặc hai chữ L đều được, có nghĩa là đăng ký nhập học. Enroll. And we have the noun enrollment. Chúng ta có một cái từ, danh từ của nó, đó là chữ enrollment, sự nhập học, sự đăng ký. Next one is the verb to obey. Động từ obey có nghĩa là tuân theo, làm theo. To obey the classroom rules. Làm theo quy định, luật lệ của lớp học. And we have the noun obedience. Chúng ta có danh từ sự vâng lời, sự tuân theo, obedience. Và động từ trái nghĩa disobey, không tuân thủ. Number 4 is the word graffiti art. Từ số 4 là nghệ thuật vẽ tranh tường. Graffiti art. Number 5, we have the noun qualification. Chúng ta có danh từ qualification, nghĩa là bằng cấp, chứng chỉ. To get a qualification. Và động từ qualify, đủ tiêu chuẩn, đạt chuẩn của cái gì đó. Cấp bằng chứng chỉ cho ai đó, qualify. Và tính từ đủ tiêu chuẩn, qualified. The last word is old-fashioned. Tính từ cuối cùng, old-fashioned, lỗi thời, lạc hậu. Và chúng ta có cái cụm từ đồng nghĩa to be out of fashion, lạc hậu, lỗi thời. Be out of fashion. Rồi, chúng ta cùng điểm lại các từ vựng mới một lần nữa. Number 1, school leaver, người đã tốt nghiệp. Number 2, enroll in, đăng ký, nhập học. The noun is enrollment. Number 3, obey, vâng lời, tuân thủ. The noun is obedience. And the opposite verb, disobey. Number 4, graffiti art, tranh vẽ tường. Number 5, qualification, bằng cấp, chứng chỉ. The verb is qualify and the adjective qualified. Number 6, we have old-fashioned, lạc mốt, lỗi thời. And the phrase with the same meaning, out of fashion. Okay, so now let's repeat. School leaver, enroll in, obey, graffiti art, qualification, old-fashioned. Okay, so here is a mini game for you. Ở đây cô có một cái trò chơi nhỏ dành cho chúng ta. Please match the word with the suitable picture. Chúng ta sẽ nói cái từ phù hợp với cái bức hình bên dưới. So the first word, to enroll. So which picture goes with enroll? Yeah, that's right. The first one,
Enroll means to registrate. The next word, to obey. Good job. We will obey the rules. Number 3, the school leaver. That's right, the graduate students. Number 4, graffiti art. Good job. It means the pictures that is drawn on the wall. Number 5, qualification. And it is the last one. Now we have activity number 3, listening. Listen to 3 people talking about school and answer the questions. So we will listen, and there are 3 questions that we need to answer. The first one, what type of school does Emma prefer? Number 2, what does Max say is more important than getting good results? And number 3, what is Elizabeth's opinion of homeschooling? Now we will listen, and while you listen, answer the 3 questions. Unit 6, Vocabulary, Exercise 3. 1. Emma. What kind of school do you think is best for teenagers, Emma? I definitely think that single-sex schools are the best because in the UK, students at single-sex schools usually get better exam results than students at mixed schools. 2. Max. Max, does the type of school you attend help you get good results? I'm not sure I agree with that. It all depends on how hard you study. But schools need to be more about helping students to become good people. I feel that's much more important than getting good results and obeying the rules about school uniform. 3. Elizabeth. Elizabeth, do you agree that schools need to help students to become good people rather than just help them to do well academically? Yeah, I do. And I think that's a good point. Learning is much more than maths, history and geography, and doing your homework. Getting good results shouldn't be the only thing people think about, and if it is, people will cheat. So, what kind of school do you want? Well, I think that many head teachers don't really understand what young people today need. I like the idea of homeschooling, and one of the advantages is that you don't get distracted by noisy students. Okay, so that is the listening part. Now let's move on to the answers. Number 1, what type of school does Emma prefer? Can you hear what type of school she mentions? Yeah, that's right. She prefers single-sex schools because she thinks that in single-sex schools, people can get better results. So the answer we have for question number 1 is single-sex schools. Trường học mà bạn Emma thích hơn đó là trường học chỉ dành cho một giới tính nam hoặc nữ, single-sex schools. Question number 2. What does Max say is more important than getting good results? Điều gì mà bạn Max cho rằng quan trọng hơn là việc đạt kết quả tốt? Good job. That is to help students become good people. Việc giúp đỡ học sinh trở thành những cái người công dân tốt thì quan trọng hơn là chỉ tập trung vào việc đạt được điểm cao. So number 2, helping students become good people. For number 3, what is Elizabeth's opinion of homeschooling? And the answer, she thinks it's good because you don't get distracted by noisy students. I think this is a very good point. Đây là một ý rất là chính xác ha. Thì chúng ta thường sẽ bị mất tập trung khi mà những người bạn xung quanh nói chuyện. Vậy nên ý kiến của bạn Elizabeth đó là việc học ở nhà sẽ tốt khi mà chúng ta không bị phân tán, không bị mất tập trung vì những học sinh khác làm ồn. Okay, so you have just heard 3 students talking about schools, express their
opinions about school, and you can see they are using some phrases to express their opinions, and that is what we're going to learn from them today. Thì qua phần giới thiệu của các bạn, qua phần thể hiện ý kiến của ba bạn Emma, Max và Elizabeth về trường học, chúng ta có những cụm từ sau đây mà mình có thể bắt chước các bạn để mà sử dụng khi mà mình muốn bày tỏ quan điểm của mình. The first phrase, I definitely think that. Tôi thì chắc rằng, tôi cực kỳ tin chắc điều rằng cái gì đó. I definitely think that. Còn không chắc thì chúng ta có cái cụm từ là I'm not sure. Tôi không nghĩ rằng tôi đồng ý với ý kiến đó đâu. I'm not sure I agree. Number 3, it all depends on. Tất cả đều phụ thuộc vào một cái yếu tố nào đó. It all depends on. Number 4, that's a good point. Đó là một quan điểm rất là chính xác. That's a good point. And I like the idea of. Tôi thích cái ý tưởng về. Thì đây là một số cụm từ chúng ta có thể sử dụng để mà bày tỏ quan điểm của mình. So now please repeat after me. I definitely think that. I'm not sure I agree. It all depends on. That's a good point. I like the idea of. Okay, good job. So now it's time for you to use the key phrases and practice. Work in pairs. Give your opinions on these statements using the key phrases. Ở đây chúng ta có một số ý kiến và nhiệm vụ của mình sẽ là sử dụng những cái key phrases để mà bày tỏ quan điểm của mình về những ý kiến được cho ở đây. And now let's see the opinions. The first one, age of school leavers to increase to 19. Độ tuổi tốt nghiệp nên được tăng lên thành 19 thay vì độ tuổi thường thấy ở chúng ta bây giờ là 18 tuổi. Age of school leavers to increase to 19. The second opinion, all secondary schools will have uniforms by September. Tất cả các trường cấp 2 thì cần có đồng phục trước tháng 9. All secondary schools, trường cấp 2, have uniforms. Number 3, school holidays will be reduced to 3 weeks in summer. Nghỉ hè thì nên được giảm xuống chỉ còn 3 tuần vào mùa hè thôi. And the last one, all schools will become single-sex schools. Tất cả các trường học nên được đổi thành trường học dành cho một giới tính, nam hoặc nữ. All schools will become single-sex schools. Okay, so now let's see an example of how they express their opinions on these statements. Some people aren't interested in doing exams and going to college. Một vài người thì rất là không thích cái chuyện phải làm bài kiểm tra cũng như là phải đến trường đại học. So I definitely think that changing the school leaving age to 19 is a mistake. Nên tôi nghĩ rằng cái việc mà đổi cái độ tuổi rời trường đến 19 tuổi thì là một cái sai lầm, một việc mà chúng ta không nên làm. That's a good point. Đó là một ý hay. Thì ở đây chúng ta thấy hai bạn trong cái ví dụ mẫu này đã sử dụng cái cụm từ để thể hiện quan điểm, đó là I definitely think that. Tôi cho rằng, tôi tin rằng. Và bạn kia đáp lại là that's a good point. Tôi đồng tình, tôi cho rằng đó là một quan điểm chính xác. Okay, so now it's your turn. Tới lượt của chúng ta ha. We have just thought about our ideal school. Ở bài trắc nghiệm vừa rồi, chúng ta vừa tự chọn cho riêng mình những cái lựa chọn để mà tạo nên một cái trường học lý tưởng, cũng như là với những cái quan điểm ở đây. Thì bây giờ mình sẽ kết hợp hơn cùng với những cái key phrases này để bày tỏ quan điểm của mình về 3 cái statements còn lại. Okay, so now let's pause this video and write down your opinions into your notebook. Ở đây thì chúng ta có thể ngừng video lại để mà viết lại những cái quan điểm của mình về những cái ý kiến được cho trong bài và trong tập của mình nhé.
Rồi, tương tự với cái phần cho ý kiến về những cái quan điểm vừa rồi, chúng ta cũng có thể bày tỏ quan điểm của mình về một cái trường học như thế nào được gọi là lý tưởng, vẫn là sử dụng những cái key phrases mà mình vừa có ở đây và kết hợp với những cái lựa chọn của mình trong bài trắc nghiệm vừa rồi thì mình chuẩn bị sẵn những cái ý tưởng để lần sau khi mà mình lên lớp chúng ta có thể cùng thảo luận những cái ý này với bạn của mình nhé. And now the last part of today's lessons is your homework. Phần cuối cùng của ngày hôm nay đó là phần bài tập về nhà. First of all, you have to learn by heart all the new words. Chúng ta cố gắng học thuộc tất cả những phần từ vựng đã xuất hiện trong ngày hôm nay. Second, do the workbook on page 38. Làm phần bài tập trong sách bài tập trang 38. And last but not least, prepare for the next lesson, which is the reading skill. Chúng ta sẽ chuẩn bị cho phần bài học thứ hai của chúng ta, đó là về kỹ năng reading. And that is the end of our lesson today. Thank you very much for your attention to the end of the lesson. I hope you have a good time and do your best in the homework. Goodbye and see you next time.